and I have grown up together and been together through ups and downs. Chào cả nhà, cháu là Giang, em họ của Chi. Chị Chi và cháu lớn lên cùng nhau, trải qua rất nhiều sự vụ cùng nhau ạ. We are so close to each other and we always say mean things and make fun of each other. Sometimes when I say something nicer than normal, she immediately responds something like, "What's wrong with you? Be normal, please." Chúng cháu thân thiết đến nhau đến mức luôn luôn nói mỉa mai và chế giễu nhau. Thỉnh thoảng khi cháu có nói điều gì tử tế như bình thường, Chi luôn phản ứng gay gắt ngay lập tức. Có vấn đề gì à? Bình thường đi. Okay, so today I will be normal as per usual. Chi, do you remember how often I told you, I wonder if there is anyone on this earth who can stand your laugh, your strange laugh. Okay, bây giờ thì sẽ bình thường hơn một chút nhé. Thực ra là mới gần bình thường thôi vì bọn cháu hay xưng hô là ta với ngươi. Nhưng hôm nay sẽ tử tế hơn một chút. Chi, chị có nhớ là em thường nói kiểu không thể tưởng tượng nổi có người nào trên trái đất này có thể chịu được tiếng cười kỳ lạ của chị. And then one day, Simon appeared in Chi's life. Simon, her laugh is not nothing in comparison with yours. Và rồi một ngày, Simon xuất hiện. Simon, giọng cười của chị không thể nào sánh được với anh ấy. Thực sự hai người quá hợp nhau. Em mừng là hai người đã tìm thấy nhau. In all honesty, you two were meant for each other and I'm so happy that you guys have found each other. Thực sự là hai người quá hợp nhau và em mừng là hai người đã tìm thấy nhau. Simon, I love to call you Ziggy. Okay, Ziggy. Thank you for being my special friend. Simon, em muốn gọi anh là Ziggy. Cảm ơn anh vì đã là một người bạn rất đặc biệt của em và quan trọng hơn. And more importantly, thank you for bringing my sister so much joy and driving her as crazy as I tried to make her. Và quan trọng hơn, cảm ơn anh vì đã mang tới cho chị em biết bao niềm vui và khiến cho chị ấy nổi điên. The story about how clumsy you are make us laugh so hard. Khiến cho chị ấy nổi điên, điều mà em vẫn thường xuyên làm. Những chuyện về việc anh hậu động khiến bà ấy nổi điên ra sao và khiến bọn em cười đau cả bụng. I really admire how you guys have spent so many adventurous trips together. I've seen how you two are like an adorable lovebird. In all honesty, I have never seen Chi as happy as me, like when she with you. You are truly made for each other. Thực sự em rất ngưỡng mộ cách hai người đã có những chuyến phiêu lưu đầy mạo hiểm và thú vị cùng nhau. Em thấy hai người như đôi chim cu díu dít suốt ngày. Và thực sự em chưa từng thấy Chi hạnh phúc đến thế như khi ở bên anh. Hai người thực sự sinh ra để dành cho nhau. And on behalf of our family, I give you a warm welcome to our wonderful family. And now you know you will never feel hungry. Because you will always be stuffed, not only by food, but with how much we care for you and laughter. Đại diện cả gia đình, em nồng nhiệt chào đón anh gia nhập gia đình bá đạo của em. Giờ thì chắc anh biết là anh sẽ không thể nào biết về cảm giác đói khi ở gần gia đình nhà mình. Anh sẽ không chỉ được đãi no nê bởi đồ ăn mà còn được no bởi những sự quan tâm và được no cả bụng cười nữa. And I believe our grandparents in heaven are very happy when their three granddaughters, me, Thảo and Chi now, can find a husband who truly loves them. And here is my husband. Và cháu tin rằng ông bà Tường Bình ở trên trời cao đang rất hạnh phúc khi thấy ba đứa cháu gái của mình, Giang, Thảo và giờ là Chi nữa, đều tìm được những người chồng yêu thương mình hết lòng. Okay, and Chi, please be more patient with Ziggy. Because you know he's my very special friend. Chi, xin hãy kiên nhẫn hơn với Ziggy, vì Ziggy là người bạn tuyệt vời của em, người bạn rất đặc biệt.
And Simon, please treasure and love Chi with all your heart and also always. I don't want to be nice to her, but admittedly, she is a bride and a role model in our family. Và Simon, mong anh sẽ luôn trân trọng, yêu thương Chi với tất cả trái tim. Em không muốn nói lời tử tế với chị ấy, nhưng phải thừa nhận là Chi là một niềm tự hào và là tấm gương sáng trong gia đình em. And cheers to your wedding. I know you guys will be always as happy as you are now. Thank you so much. Chúc mừng đám cưới của hai người. Em biết hai người sẽ luôn luôn hạnh phúc như bây giờ.